Nếu bạn nghĩ Apple, Microsoft hay Amazon là những tập đoàn giàu nhất thế giới thì xin lỗi nha, bạn vẫn còn non và xanh lắm. Vì có một tổ chức còn bá hơn nữa đấy. Để tôi bật mí cho mấy anh chị em một đế chế siêu bá đạo nhé. Đó là tập đoàn Vatican, một đế chế toàn cầu, miễn thuế, không cổ đông, không niêm yết, không kiểm toán độc lập, không minh bạch tài chính và đặc biệt là không ai dám đụng vào, vì ngay cả FBI cũng phải gãi đầu. Hả? Hàng nghìn tỷ đô trong tay, 1,4 tỷ con chiên khắp thế giới, bất động sản từ London tới New York mà vẫn khoác áo thánh thiện. Xin chào quý anh chị em trên khắp vũ trụ, chào mừng quay trở lại với kênh Nhất Thế Giới, nơi tôi bóc trần sự thật, không sợ ma, không ngán mafia, càng không ngại đối mặt với thần thánh nào cả, mà sẽ lột trần cả một đế chế tôn giáo, quyền lực và tiền. Hôm nay, chúng ta sẽ chui vào bên trong một tập đoàn tôn giáo quyền lực nhất trong lịch sử loài người. Tập đoàn Vatican, nơi không bán hàng, không IPO, không chia cổ tức, nhưng vẫn ôm trọn hàng nghìn tỷ đô, điều khiển cả một phần thế giới và quyền lực mềm thì phủ sóng từ Âu, Á, Phi cho đến Mỹ Latin. Nghe vô lý đúng không? Vô lý nhưng mà có thật. Nếu bạn tưởng Vatican chỉ là nơi để cầu nguyện, xưng tội và rửa tội, thì bạn đang nhầm to như tượng Chúa giang tay ở Rio de Janeiro rồi đấy. Vì phía sau những bộ áo lễ thánh thiện kia là cả một đế chế quyền lực mềm, truyền thông cứng, tài sản khủng và những bí mật đen tối đến rợn người. Nếu anh em thấy video này vừa sốc vừa thật, vừa buồn cười mà cũng hơi nhức đầu, thì đừng quên like nhẹ một phát, share mạnh tay cho bạn bè cùng vỡ não. Và đặc biệt là đăng ký kênh Nhất Thế Giới để không bỏ lỡ bất kỳ video bóc trần nào tiếp theo nha. Vatican, tập đoàn đầu tiên được Chúa bảo trợ. Vatican, nghe thì tưởng là thánh địa linh thiêng. Nhưng thực chất, đây là quốc gia duy nhất trên hành tinh mà ngành công nghiệp chính là tôn giáo. Đúng vậy, một quốc gia công ty mà giáo hoàng là CEO trọn đời, khỏi cần bầu cử, không minh bạch tài chính, không bị kiểm toán, mà vẫn điều hành cả một hệ sinh thái toàn cầu với hơn 1,3 tỷ khách hàng trung thành. Không niêm yết trên sàn chứng khoán, không cần quảng cáo, không bị cạnh tranh, nhưng vẫn giữ được thị phần linh hồn khủng nhất lịch sử loài người. Thánh thật chứ còn gì nữa. Vatican có gì mà ngon lành vậy? Nghe nè, hệ thống chi nhánh toàn cầu, gọi sang trọng là giáo phận, mọc khắp từ Hà Nội tới New York. Đội sale siêu đỉnh, linh mục, giám mục, hồng y, bán niềm tin ngon hơn cả quảng cáo iPhone. Wow. Thương hiệu bất tử, thánh kinh, quyền năng vĩnh cửu, ai dám cạnh tranh hả? Và đặc biệt, sản phẩm độc quyền không bao giờ hết đát, linh hồn, mua một lần, lo cả kiếp sau. Vì nó không bao giờ lỗi thời, không bao giờ hết hàng, không cần bảo hành. Vatican là quốc gia nhỏ nhất thế giới, chỉ 44 hecta, bé xíu như một khu biệt thự Vinhomes. Nhưng đừng bị kích thước đánh lừa. Đây là tập đoàn tài chính vĩ đại nhất lịch sử nhân loại. Từ văn phòng trụ sở ở Rome, họ quản lý hàng ngàn tỷ USD tài sản rải rác toàn cầu, từ bất động sản ở London, New York, đến cả cổ phiếu Apple, Tesla. Tài sản công bố tạm thôi là hơn 8 tỷ euro, chưa kể những khoản khó nói thành lời. Và rồi, năm 2021, Vatican lên sóng thông báo thâm hụt 80 triệu euro. Ôi giáo hội đang gặp khó, anh em tín đồ ơi, xin ủng hộ Peter S. Benz để giúp đỡ giáo hoàng vượt đại hạn. Ủa? Nhưng, năm đến 2023, IOR, tức là ngân hàng của Chúa, vẫn báo lợi nhuận khủng 33,2 triệu USD, trong lúc cả thế giới còn loay hoay với hậu Covid. Câu hỏi đặt ra, vậy thâm hụt là do đâu? Tiền chảy đi đâu? Có phải vàng thánh đang bị rửa sạch theo cách thần thánh nhất? Bắt đầu thấy mùi tiền bẩn gì không vậy? Và anh chị em yên tâm, chúng ta chỉ mới xé lớp vỏ đầu tiên của củ hành Vatican thôi. Drama mới chỉ khai vị. Bán chủ trên thiên đường, chiêu ân xá. Chào quý anh chị em mê tâm linh học. Trước khi Elon Musk bán vé lên sao hỏa, thì Vatican đã bán vé lên thiên đàng từ rất nhiều đời trước rồi. Và xin nhấn mạnh, không cần tên lửa, chỉ cần tiền mặt. Mọi người tưởng giáo hội Công giáo thời Trung Cổ chỉ lo cầu nguyện thôi à? Sai rồi nhé. Đầu tiên, phải hiểu rõ là
Giáo hội Công giáo thời Trung Cổ không chỉ là tôn giáo, mà là siêu cường toàn cầu, bá đạo hơn cả đế quốc La Mã. Sau khi hoàng đế Constantine phê chuẩn Kitô giáo làm quốc giáo, năm 313 qua sắc lệnh Milan, các giáo hoàng là vua của Vatican, đồng thời cũng là lãnh đạo tối cao của giáo hội Công giáo tại Ý. Nghĩa là mấy ông ấy vừa nắm chìa khóa lên trời, vừa chơi quyền lực chính trị ở hạ giới như đại ca xã hội đen có chống lưng từ Chúa. Giáo hoàng không chỉ là vua, mà còn tự xưng Chúa chọn tôi để trị vì cả thế giới. Giáo hội bắt đầu tích lũy tài sản từ đất đai, vàng bạc và quyền lực chính trị. Đến thế kỷ 8, vua Bourbon chơi lớn, tặng cả cục đất qua tặng đất của Bourbon, Bourbon's Donation năm 756, biến Vatican thành đại gia bất động sản với 15.000 dặm vuông đất Ý mà không phải gánh thuế nhà đất. Nhưng drama bắt đầu khi tiền cạn. Vì sao hả? Vấn đề là càng giàu lại càng khát tiền. Các giáo hoàng lúc này tiêu như đại gia Dubai, xây nhà thờ, đắp vòm, tuyển họa sĩ, nuôi lính, đánh Hồi giáo, đánh nhau với vương quốc lân cận để duy trì quyền lực, quân đội và các công trình tôn giáo. Mỗi bức tranh thiên thần là một thỏi vàng bay màu. Tuy nhiên, giáo hội không có hệ thống thuế hiệu quả như các vương quốc, nên phải tìm cách huy động vốn từ tín đồ. Có một vấn đề, giáo hoàng đã thu hết thuế ở lãnh thổ giáo hoàng, đã tính phí thương mại, bán sạch nông sản trong vùng mà tiền thì vẫn thiếu. Không có ngành thuế, phải nghĩ ra cái mồi câu tài chính tâm linh. Thế là Vatican nghĩ ra chiêu bá đạo, ân xá, vé lên thiên đàng, trả bằng tiền mặt. Ban đầu thì nhẹ nhàng lắm. Từ hồi thế kỷ 3, các tín đồ phạm tội lỗi, không sao. Giáo hội cho phép sám hối bằng cách thực hiện các hành động như cầu nguyện, ăn chay, đi hành hương là được tha thứ. Khái niệm này đã có từ thời Kitô giáo sơ khai. Nhưng hành xác thế này thì mệt quá, khắc nghiệt và mất thời gian, ai mà chịu nổi. Dân thì lười, giáo hội thì thiếu tiền. Thế là bộ não marketing thánh thần của Vatican bừng sáng. Sám hối à? Vất vả quá. Nạp tiền đi, tụi tôi xóa tội cho. Năm 517, hội đồng Iberoan bật đèn xanh, đóng tiền là giảm án. Đến thế kỷ 10, quyên góp, hành hương cũng được công nhận là cách xóa tội. Và bơm, năm 1095, giáo hoàng Urban II tung cú sốc đỉnh cao. Ai đi thập tự chinh, tha sạch tội luôn. Không đi được, thì đóng tiền là vẫn được tha, vẫn được lên thiên đàng. Địa ngục hả? Chỉ là thứ dành cho người không đủ ngân sách. Đó là lúc ý tưởng về luyện ngục, nơi linh hồn được thanh tẩy trước khi lên thiên đàng, trở nên phổ biến trong thần học Công giáo và được đẩy lên marketing cấp độ thiên tài. Tín đồ sợ thí mồ luôn, làm dân chúng sợ xanh mặt, chết rồi mà vẫn bị tra tấn á. Còn Vatican thì ngồi đếm tiền như mở tiệm vàng. Nhưng chưa hết, bước sang thế kỷ 13, khoảng năm 1230, các nhà thần học Hugh of Estacher, Thomas Aquinas, Albertus Magnus phát minh ra khái niệm kho công đức Treasure of Merit. Chúa và các thánh có công đức dư thừa, giáo hội giữ, ai cần thì chuyển khoản là chia. Một loại quỹ công đức siêu linh thiêng, dùng mãi không hết, không thua gì phép in tiền. Nước nào in tiền thì bị chửi phá giá, còn Vatican in, vé lên thiên đàng thì lại được tung hô. Nghe kỳ ha, nhưng thời đó, dân chúng sợ luyện ngục hơn cả xếp nợ lương. Giáo sĩ như Johann Tedjo từng hét lên khi đồng xu trong rương vang lên, linh hồn từ luyện ngục bay ra. Giáo hội biến đức tin thành một sản phẩm dễ mua. Mặc dù giáo hội không chính thức phê duyệt việc bán ân xá, các lạm dụng đã xảy ra, đặc biệt vào thế kỷ 15 đến 16. Và một chất xúc tác khác cũng rất quan trọng là vào thời Trung Cổ, xã hội châu Âu bắt đầu phát triển kinh tế tiền tệ với các thương nhân và tầng lớp trung lưu xuất hiện. Giáo hội nhận thấy tiềm năng khai thác nhóm này, biến việc sám hối từ hành động như hành hương thành giao dịch tài chính. Hành hương cực thân, còn phải bận bán hàng. Giải pháp, đóng tiền, vẫn được tha. Điều này dẫn đến việc chính thức hóa ân xá vào thế kỷ 11, khi giáo hoàng bắt đầu cấp giấy chứng nhận tha thứ tội lỗi đổi lấy tiền hoặc tài sản. Và thế là siêu ý tưởng bán ân xá ra đời. Bạn có tội, không sao, hãy đóng tiền, lỗi lầm sẽ được xóa sổ, linh hồn được cấp quyền vào thẳng thiên đường như vé business class. Một chứng chỉ ân xá được cấp sau khi bạn đóng tiền. Bạn, người thân, thậm chí người đã chết cũng được giảm án nơi luyện ngục, purgatory. Mua vé cho người đã chết về trời sau, nghĩa là chết rồi vẫn còn,
Tajit doanh thu. Một tờ giấy, một con dấu, vài lời chúc, bom, mày có vé business class lên thiên đàng. Mua cho cả người chết nữa, kiểu ông nội mày lên trời, yên tâm. Amazon mà có dịch vụ này chắc phá đảo rồi. Hả? Tiền thu về đi đâu? Đi thẳng về Rome, xây cung thánh đường Thánh Phêrô, nhà thờ to nhất hành tinh, dự án bất động sản tâm linh đắt đỏ nhất nhân loại. Trả lương cho các họa sĩ, kiến trúc sư, các nghệ sĩ thiên tài như Michelangelo, Raphael, có thể gọi là content creator 5 sao thời Trung Cổ. Và chắc chắn không thể thiếu tiệc tùng thâu đêm của đám giáo sĩ quý tộc trong giáo hội. Thánh thần đâu chưa thấy, chứ rượu vang Pháp thì uống hết mấy hầm. Hả? Nhưng chiêu này lạm dụng kinh quá. Dù ban đầu mang tính tâm linh, ân xá nhanh chóng bị lạm dụng. Giáo sĩ bán ân xá cho cả tội trư phạm, indulgence for future sins, và các nhà quý tộc dùng tiền để mua đặc quyền. Giáo sĩ bán cả tội trư phạm, kiểu muốn ngoại tình tuần sau, đưa tiền đây. Wow! Năm 1392, giáo hoàng Boniface IX đã phải lên án mấy giáo sĩ tự ý bán ân xá và phải quát rằng mấy ông bán ân xá bậy bạ, dừng lại đi. Và thế lại đến lúc drama nổ tung. Năm 1517, giáo hoàng Leo X tiếp tục bán ân xá rầm rộ để hoàn thiện thánh đường Thánh Phêrô. Hành vi này bị chỉ trích là tham nhũng, gây phẫn nộ cho Martin Luther, một tu sĩ người Đức nổi điên lên vì thấy niềm tin bị bán như rau ngoài chợ. Ông dán thẳng 95 luận đề lên cửa nhà thờ. Ông khịa thẳng, nếu thiên đường mà mua được bằng tiền, thì địa ngục chắc chắn là nơi dành cho người nghèo. Trích từ cuốn Thánh ngôn khịa học, chương 16, câu 9. Quả bom tinh thần phát nổ, dẫn đến phong trào cải cách Tin lành, chia đôi Thiên Chúa giáo, làm rạn nứt Vatican và rúng động cả châu Âu. Ân xá, một ý tưởng kinh doanh thiên tài, nhưng cái giá phải trả là cả đế chế tôn giáo vĩ đại rạn nứt. Đến năm 1567, giáo hoàng Pius V cấm bán ân xá trực tiếp vì gây chia rẽ. Nhưng tư duy kinh doanh đức tin vẫn âm thầm và tồn tại, ảnh hưởng đến các hoạt động tài chính sau này như Peter S. Benz, quỹ quyên góp toàn cầu của Vatican với hơn 1,4 tỷ khách hàng trung thành. Hiện nay, các bài đăng trên các trang mạng xã hội gần đây cho thấy tranh cãi vẫn tiếp diễn, với một số người cho rằng giáo hội chưa bao giờ chính thức bán ân xá. Điều này cho thấy chiêu bài ân xá vẫn là một chủ đề nhạy cảm, phản ánh sự phức tạp trong lịch sử tài chính của Vatican. Ân xá, chiêu trò marketing vĩ đại nhất lịch sử tôn giáo. Biến nỗi sợ thành sản phẩm, biến đức tin thành doanh thu. Và dù thế giới đổi thay, Vatican vẫn luôn biết cách giữ chỗ trên thiên đàng cho những ai biết nộp tiền đúng hạn. Tóm lại, ân xá có thể đã biến mất, nhưng tinh thần của nó vẫn sống trong những lời kêu gọi quyên góp của Vatican. Vậy Vatican có dừng lại không sau scandal bán chỗ trên thiên đàng? Không, họ chỉ đổi chiến lược, từ bán giấy tờ sang bán hình ảnh, ảnh hưởng và sự sùng kính chính trị. Và thế là chúng ta bước sang kỷ nguyên của mafia, ngân hàng và những cái chết mờ ám. Hành trình vào bóng tối, lịch sử đen tối của giáo hội. 1. Giới quý tộc đen, thế lực ngầm bên trong Vatican. Nè các anh chị em, mọi người có nghe tới giới quý tộc đen chưa? Ngầu hơn cả mafia trong phim luôn đấy. Mấy ông tưởng giáo hoàng là người quyền lực nhất Vatican à? Xin lỗi, sai rồi. Thực tế thì giáo hoàng chỉ là chủ tịch danh nghĩa thôi, còn CEO thực sự của đế chế linh thiêng này là một hội kín bí ẩn, giới quý tộc đen. Quý tộc đen là ai? Không phải hoàng tộc Dracula, cũng không phải mấy ông pháp sư hắc ám, mà là những gia tộc quyền quý châu Âu từng thao túng giáo hội trong bóng tối suốt hàng thế kỷ. Từ thời Trung Cổ, họ là các gia tộc siêu giàu, siêu ngầm và siêu thân giáo hoàng, như Orsini, kẻ thao túng Hồng Y đoàn; Colonna, nhà đẻ ra giáo hoàng Martin V; Massimo Pallavicini, đế chế tài chính; Medici, ngân hàng quyền lực nhất châu Âu thế kỷ 15. Và tất nhiên, nhà Borgia, gia tộc sát thủ trứ danh, trùm drama, trùm đầu độc, trùm mua chức giáo hoàng. Họ không đơn thuần là tín đồ, mà là người tài trợ, cố vấn, bảo kê và đôi khi thay mặt Chúa giải quyết vấn đề. Từ năm 756, khi nhà nước giáo hoàng còn bá chủ nước Ý, mấy gia đình này đã là bảo kê cho Vatican, làm cố vấn, tài trợ, thậm chí đẻ ra giáo hoàng.
Nhà Colonna sản sinh giáo hoàng Maen V, còn Borgia thì có Alexander VI, ông hoàng tai tiếng với tiệc tùng và gái gú. Họ đã làm gì? Họ từng nắm giữ chức vụ cao cấp trong giáo hội, hồng y, tổng giám mục, thủ quỹ và cả giáo hoàng. Họ chính là kẻ bảo kê cấp cao nhất cho quyền lực Vatican. Vatican muốn thao túng chính trị Ý, quý tộc đen bật đèn xanh. Giáo hoàng bị phản đối, quý tộc đen xuất hiện bảo vệ ngai vàng. Có nội bộ cần thanh lọc, quý tộc đen xử lý êm đẹp. Họ chính là hệ thống bảo vệ quyền lực thâm sâu nhất, vừa là người bảo kê, vừa là người thu lợi. Họ mặc đồ đen, nhưng không phải để dự tang lễ, mà để thể hiện quyền lực bóng tối. Và đặc biệt, họ không cần niềm tin, họ có quyền lực. Họ thao túng như thế nào? Sau Hiệp ước Lateran năm 1929, khi Vatican mất quyền lực thế tục và trở thành một quốc gia nhỏ bé như bây giờ, giới quý tộc trung thành với giáo hoàng hơn là với nước Ý thống nhất được gọi là quý tộc đen, vì họ mặc áo đen để phản đối sự thống nhất đất nước. Họ trở thành chính quyền trong bóng tối, cầu nối giữa Vatican và thế giới tài chính, ngân hàng, chính trị quốc tế. Giáo hoàng là người được Chúa chọn. Có thể đúng, nhưng trước đó phải được giới quý tộc gật đầu cái đã. Họ không chỉ kiểm soát tài chính mà còn định hình chính sách, chọn giáo hoàng và âm thầm điều hành doanh nghiệp linh thiêng này. Hai, vụ lạm dụng tình dục trẻ em, vết nhơ không thể xóa. Hàng ngàn vụ bê bối lạm dụng tình dục trẻ em đã bị phanh phui ở Mỹ, Úc, Ireland, Đức, Pháp. Đây không còn là scandal, mà là một tội ác có hệ thống, có tổ chức và được bảo kê cấp cao. Con số không thể làm ngơ. Hơn 330.000 trẻ em bị lạm dụng ở Pháp trong vòng 70 năm, báo cáo của Ủy ban Sauve năm 2021. 6.000 nạn nhân ở Úc bị lạm dụng bởi hơn 1.801, Ủy ban Hoàng gia Úc năm 2017. Tại Mỹ, từ năm 1950 đến năm 2020, hơn 4.301 bị cáo buộc lạm dụng tình dục, theo báo cáo của Hội đồng Giám mục Công giáo Hoa Kỳ. Ở Ireland, nhiều tu viện từng là trại tra tấn trẻ em, với tra tấn thể xác, lạm dụng tình dục và chôn xác trong sân nhà thờ. Nhưng số thực tế có thể gấp đôi. Vatican làm gì? Im lặng. Cơ chế bao che tinh vi. Phạm tội không bị xử, chỉ bị thuyên chuyển sang giáo xứ khác. Nạn nhân bị ép im lặng bằng tiền hoặc đe dọa bằng đức tin. Giáo hoàng từng giữ im lặng, không công bố danh sách linh mục phạm tội. Dưới thời giáo hoàng Benedict XVI, một số động thái xử lý bắt đầu xuất hiện, nhưng chỉ mang tính đối phó như xin lỗi nhẹ nhàng. Giáo hoàng Francis từng tuyên bố sẽ làm sạch giáo hội, nhưng nhiều nạn nhân cho rằng ông nói mạnh hơn làm. Đến 2025 vẫn chưa công khai danh sách thủ phạm. Những vụ việc chấn động. Trường nội trú Mount Castle ở Canada, nhiều học sinh bị xâm hại, dẫn đến tự tử. Vatican bị cáo buộc giúp các linh mục trốn khỏi luật pháp Canada. Quỹ từ thiện của Đức Hồng Y Theodore McCarthy ở Mỹ bị phát hiện vừa nhận tiền từ Vatican, vừa lạm dụng trẻ vị thành niên, nhưng được bảo vệ suốt 40 năm. Năm 2002, Boston Globe tung bom, 87 linh mục ở Boston lạm dụng hơn 1.000 trẻ em từ thập niên 1960. Linh mục John Jordan, một mình phá hoại hơn 130 đứa trẻ, bị giáo hội che đậy, chỉ chuyển từ giáo xứ này sang giáo xứ khác. Báo cáo Pennsylvania 2018 còn sốc hơn, 300 linh mục lạm dụng hơn 1.000 nạn nhân, với tài liệu nội bộ bị Vatican giấu kín. Sở mật của Vatican, nhiều tài liệu điều tra bị giữ kín, không chuyển sang cơ quan dân sự. Ba, scandal tài chính tiền bẩn, rửa tiền và mafia. Tiền là máu nuôi cơ thể Vatican, và máu ấy không sạch. Theo cuốn God as Banker, Gerald Bosner, quý tộc đen còn là phù thủy tài chính, giúp Vatican rửa tiền bẩn. Ngân hàng Vatican, IOR, từng rửa tiền cho mafia Ý qua các tài khoản offshore tại Thụy Sĩ và Bahamas.
Scandal Banco Ambrosiano 1982. IOR bị cáo buộc rửa tiền cho mafia qua công ty bình phong ở Bahamas, lỗ 1,3 tỷ USD. Tổng giám mục Paul Marcinkus, người đứng đầu IOR, bị nghi dính líu làm ăn với mafia. Vatican tự nguyện trả 244 triệu USD để dàn xếp và không nhận tội. Ai đứng sau hả? Tài khoản offshore có dấu vết nhà Colonna. Vụ đầu tư bất động sản ở London 2014 đến 2018. Vatican đầu tư 350 triệu euro vào một tòa nhà ở London. Kết quả, lỗ 140 triệu euro. Một công ty bình phong của nhà Pallavicini ở Geneva bị nghi nhận hoa hồng hộ cả triệu đô. Một bức thư rò rỉ tiết lộ: ngài Pallavicini, Becciu biết quá nhiều, phải xử lý. Đức Hồng Y Becciu bị kết án tù vì tham ô và lừa đảo. Kết quả phát hiện ra rằng các giao dịch này liên quan đến những người bạn của Francis, khiến nỗ lực cải cách của giáo hoàng Francis trở thành trò cười lúc bấy giờ. Bây giờ quyền lực còn ở đâu? Bạn không thấy họ. Nhưng họ vẫn ở đó, tham gia hội nghị bí mật của Vatican. Xuất hiện trong danh sách nhà đầu tư các quỹ ở Geneva, London, Dubai. Tài trợ các dự án công nghệ ở Silicon Valley. Họ không lên báo, không có chức danh, nhưng lại có ghế không chính thức trong việc chọn giáo hoàng mới. Có người nói giáo hoàng là người được Chúa chọn, nhưng đôi khi là người được quý tộc đen phê duyệt trước. Ngày nay, quý tộc đen vẫn lộng hành, từ bất động sản London đến quỹ công nghệ ở Silicon Valley. Họ dùng công ty bình phong ở Dubai, Bahamas để che giấu dòng tiền. Mấy ông giờ vẫn nghĩ đây là phim gián điệp hả? Không, đây là Vatican, đế chế bóng tối thực thụ. Họ không cần mặc áo choàng trắng, họ không cần giảng đạo, họ không cần lòng tin, chỉ cần quyền lực và tiền. Và trong bóng tối của Vatican, những kẻ quyền lực nhất không bao giờ xuất hiện trước công chúng. Vậy tiền từ đâu đổ vào Vatican và được rửa sạch như thế nào? Xin mời các anh chị em bước vào thế giới ngầm mang tên ngân hàng của Chúa, nơi mafia, tiền và xác chết có thể chung một két sắt.